Hello các bạn, mong các bạn cho mình xin một lượt đăng ký kênh, để mình sớm đạt 14.000 người đăng ký nhé. Đắp sau lưng ta. Mấy thứ dơ bẩn này không làm gì được nàng đâu. Đừng ra tay, Thanh Huyền. Người quên quy tắc chết mà hệ thống vừa đặt ra sao? Quy tắc phó bản, người chơi Thanh Huyền. Mỗi lần Thanh Huyền dùng tiên lực côn luân, sẽ cưỡng chế khấu trừ 20% thời gian sinh tồn của cửu ly trong cùng đội. Tiên lực vừa sót, cửu ly sẽ bị hệ thống xóa sổ ngay lập tức. Vô biên. Sao vậy, Côn Luân Tiên Tôn? Người cũng có lúc bó tay không cách nào sao? Năm đó người có thể vì chúng sinh mà đẩy ta ra. Cảnh báo, đàn quái vật phó bản sắp hợp lại. Thời gian sinh tồn còn lại của hai người chơi, 30 phút. Cập nhật nhiệm vụ chính tuyến, trong vòng 15 phút. Tìm thấy quy tắc phó bản, lật đổ hệ thống. Nếu nhiệm vụ thất bại, thời gian sinh tồn sẽ về không, xóa sổ ngay lập tức. Ở đây chờ ta, đừng nhúc nhích, càng không được dùng pháp thuật. Trước đây đều là người bảo vệ ta, bây giờ đến lượt ta mở đường. Cái dáng vẻ này, để ta. Cô nhóc ngốc, nợ nàng 1000 năm. Đến lúc trả rồi, trước đây là nàng bám theo cầu xin ta độ cho nàng. Sau này ta đi đâu sẽ mang theo nàng đó. Đời đời kiếp kiếp chỉ độ cho mình nàng. Không cần người lo chuyện bao đồng, tự lo cho bản thân đi. Đừng tùy tiện dùng pháp thuật, đến lúc đó lại làm hại ta. Xin lỗi, là ta làm liên lụy đến nàng. Đừng cử động, ta không dùng tiên lực tấn công, chỉ dùng sức mạnh vật lý sẽ không kích hoạt quy tắc phản phệ. Hồ ly nhỏ, ngoan, không đau đâu, nhất định không để thiên đạo, không để bất kỳ kẻ nào trong tam giới làm nàng bị thương dù chỉ một chút. Thanh Huyền, người là tôn chủ Côn Luân, phải coi chúng sinh tam giới là trọng. Cửu vĩ hồ yêu là tai tinh trời sinh, giữ hắn lại sớm muộn cũng gây họa. Tam giới buộc phải đích thân chảm hắn mới có thể ổn định thiên đạo. Ta biết rồi, ta chọn chúng sinh. Cô nhóc ngốc, nếu ta không nói vậy, thiên đạo chắc chắn sẽ đích thân ra tay. Nàng sẽ chẳng còn chút đường sống nào. Ta bảo vệ không nổi tam giới, nhưng ít nhất phải bảo vệ được nàng. Chúc mừng hai người chơi đã định vị thành công cốt lõi phó bản. Vô vọng kính, mật thất có tấm gương phía trước kia, chính là nơi cất giấu vật phẩm. Đừng qua đó, không ổn đâu. Bên trong không có hơi thở của sự sống, toàn là những cái bẫy chết người. Cảnh báo, phát hiện quy tắc trùng cuối của phó bản. Người chơi đã tiến vào phạm 6 của bẫy. Dừng tay. Đừng dùng tiên lực, Thanh Huyền. Người mà dám dùng tiên lực, ta sẽ chết ngay trước mắt người đấy. Ta thực sự yêu tâm tư của người.
Cái dáng vẻ này, để ta... Ta đã nói là không được. Nếu người dùng tiên lực, ta sẽ bị hệ thống xóa sổ. Thanh Huyền, người muốn để ta chờ đợi suốt 1000 năm, cuối cùng lại chết trong tay người sao? Hệ thống, nếu người chơi cưỡng ép sử dụng tiên lực, người chơi cùng đội sẽ bị xóa sổ ngay lập tức. Cửu Ly, nàng đã đợi ta 1000 năm. Còn ta đã bảo vệ chúng sinh 1000 năm. Đến cuối cùng, người mà ta đáng lẽ phải bảo vệ nhất, từ trước đến nay chỉ có mình nàng. Thanh Huyền, đừng mà. Người điên rồi sao? Vì ta mà tiên lực. Tu 6000 năm cứ thế mà tiêu tán hết đấy. Ta tu đạo 1000 năm. Thành tiên 1000 năm. Canh giữ chúng sinh Côn Luân 1000 năm. Nhưng tiên vị này, tu 6 này, chúng sinh này, đứng trước mặt nàng chẳng là gì cả. Hôm nay, Thanh Huyền ta tự nguyện phế bỏ tiên cơ Côn Luân, từ bỏ chức vị tiên tôn này. Từ nay về sau không độ chúng sinh nữa, chỉ độ một mình nàng. Quy tắc phản phệ đã vô hiệu. Chúc mừng hai người chơi. Tiêu diệt thành công trùng cuối của phó bản, nhận được đạo cụ miễn trừ, chấp niệm vọng nguyện, có thể tự chủ lựa chọn trở về thế giới gốc hoặc ở lại thế giới hiện tại. Cô nhóc ngốc, nợ nàng 1000 năm. Đến lúc trả rồi. Trước đây là nàng bám theo cầu xin ta độ cho nàng. Sau này ta đi đâu sẽ mang theo nàng đó. Đời đời kiếp kiếp chỉ độ cho mình nàng. Phó bản tiếp theo là Côn Luân Mộng. Mời hai người chơi quay về 1000 năm trước, bù đắp lại tất cả những điều nuối tiếc. Ta thà rằng nàng hận ta cả đời, chỉ cần nàng có thể sống tốt là đủ rồi. Đừng sợ. Ta ở đây. Chúng ta thực sự quay lại rồi. Quay về trước thời điểm sự kiện Chu Tiên Đài. Khởi động cho hai người chơi tiến vào phó bản. Côn Luân Cựu Mộng hiện đang bắt đầu. Khóa mốc thời gian 3 ngày trước sự kiện Chu Tiên Đài. Công bố quy tắc cốt lõi của phó bản. Đây là phó bản đắm chìm trong chấp niệm. Người chơi không thể can thiệp hay thay đổi các sự kiện lịch sử chính. Cưỡng ép can thiệp sẽ kích hoạt phản phệ của thiên đạo. Hai người chơi sẽ cùng bị xóa sổ. Ta có thể thay đổi lịch sử. Ta muốn tận mắt nhìn thấy nàng đứng trên Chu Tiên Đài một lần nữa. Đứng trước mặt thiên đạo mà nói với ta một câu. Rằng nàng chọn chúng sinh. Nàng giận ta sao? Việc nàng chọn chúng sinh đã khiến ta giận. Không phải vậy đâu, Cửu Ly. Sự thật của năm đó chưa bao giờ là như những gì nàng đã thấy. Ta biết câu nói đó đã làm nàng tổn thương suốt 1000 năm. Ta nợ nàng suốt 1000 năm. Ta sẽ kể cho nàng nghe từng chút một. Phía thiên đạo đại nhân đã phái người đến hỏi ta 3 lần rồi. Lần nào cũng bị tôn chủ đánh đuổi. Tâm tư của tôn chủ làm sao ta hiểu được. Còn 3 ngày nữa là đến sự kiện ở Chu Tiên Đài rồi. Tâm tư của người ấy còn có thể vì chuyện gì nữa chứ? Chẳng phải vì con hồ yêu 9 đuôi kia sao? Chỉ vì nó mà. Tôn chủ dám cả gan đối đầu với cả thiên đạo đại nhân sao? Bây giờ cả tông giới đều biết chuyện này rồi. Ai trao? Nghiệp chướng mà. Bây giờ nàng chịu đi theo ta chưa? Ta đưa nàng đến Noãn Các để xem những thứ ta đã cất giấu ở đó năm xưa. Tất cả những chân tình chưa từng được nói ra. Ở đây, nơi này ấm áp như tiết tháng 3 giữa nhân gian vậy. Là hương hoa hàm tiếu an thần, giống hệt loại mà nàng từng dùng ngàn năm trước. Là lớp lông của bạch hổ Bắc Cực, mềm mại đến thế. Ta cứ tưởng người chẳng hề để tâm đến. Không ngờ người không chỉ ghi nhớ. Đây là cao bối trị thương ta luôn mang theo suốt ngàn năm qua. Người lại giữ lại đến tận bây giờ. Đây là loại mứt nhân gian ta từng thích nhất ngày trước. Người ấy đến là có thể ăn được rồi. Nhưng ta chưa từng dám bước chân vào đây. Đây là thứ ngày xưa, nàng đã nhìn đăm đắm trên lan can giao chỉ thật lâu. Người ngay cả dáng vẻ khi ta ngủ cũng nhớ kỹ đến vậy. Đây là thứ nàng mới phát hiện, loại túi thơm ta làm. Nàng ấy đâu có biết, ta cứ tưởng người ghét bỏ yêu khí của ta. Ghét ta không hiểu chuyện, ghét ta hay gây rắc rối cho người. Chưa bao giờ chịu cho ta bước vào tiên phủ của người. Không để người ngoài biết giữa ta và người có quan hệ gì. Là ta có lỗi với nàng. Chính trận thiên kiết đó đã khiến ta làm mất tất cả mọi thứ.
Sự đen tối của người. Rốt cuộc tại sao thiên đạo lại muốn giết ta? Chỉ vì ta là hồ ly chín đuôi. Người lại nói ta là định mệnh. Chứng minh ta là của người. Thân mang sát khí diệt thế. Không phải do nàng lựa chọn, mà là thiên đạo đã đặt cho nàng một cái chết đã định từ ngay khi bắt đầu. Tàn nhẫn như xưa. Đường Lôi cũng đã nghĩ kỹ cả rồi. Hóa ra suốt ngàn năm nay, luôn là người bảo vệ ta trong âm thầm. Vậy nên khi người nói người chọn chúng sinh, tất cả đều là lừa ta. Người sớm đã định tự mình gánh vác mọi thứ. Thà rằng bị ta hận cả đời, cũng phải giữ lại mạng sống cho ta. Xin lỗi nàng. Đã lừa nàng suốt 1000 năm, để nàng hận ta suốt 1000 năm, để nàng phải chịu đựng đau khổ một mình suốt 1000 năm. Nhưng ta không còn cách nào khác. Thiên đạo ép quá ngặt nghèo. Nếu ta không làm như vậy, nàng ngay cả một tia hy vọng sống cũng không có. Ta thà rằng nàng hận ta cả đời. Chỉ cần nàng có thể sống tốt là đủ rồi. Thời khắc then chốt. Ngàn năm trước là người bảo vệ ta, bây giờ đến lượt ta bảo vệ người. Thiên đạo, chuyện năm đó đúng sai trái ngược. Ngươi dùng tội danh vô căn cứ để giết ta, ép ngươi phải đưa ra sự lựa chọn đau đớn đó, khiến chúng ta bỏ lỡ nhau suốt 1000 năm. Món nợ này ta còn chưa tính với ngươi đâu. Ta chọn chúng sinh. Ngươi xem, năm đó hắn chính là làm nàng tức giận như thế đấy. Trong lòng hắn, rốt cuộc chúng sinh vẫn là quan trọng nhất. Sự dịu dàng hắn dành cho nàng hiện tại, chẳng qua chỉ là nỗi áy náy suốt ngàn năm dành cho nàng mà thôi. Cửu Ly, nhìn ta này, ngàn năm trước ta chọn chúng sinh, là để bảo vệ nàng, ngàn năm sau ta từ bỏ tiên cơ, cũng là để bảo vệ nàng. Thanh Huyền ta cả đời tu đạo, canh giữ chúng sinh, nhưng từ đầu đến cuối, chấp niệm duy nhất của ta, người duy nhất ta muốn độ, chỉ có mình nàng. Lòng ta vĩnh viễn không bao giờ thay đổi. Không tin người thì tin ai? Người vẫn ngoan cố như vậy. Đã như thế, vậy các người hãy cùng nhau, vĩnh viễn ở lại trong chấp niệm ngàn năm này. Thần hồn câu diệt đi. Chúc mừng hai người chơi, mảnh vỡ hiện tại đã thu thập được 3/3. Lịch sử không thể thay đổi. Thanh Huyền, ta đây. Ngày này, ta đã đợi suốt 3000 năm. Ta chọn chúng sinh. Đừng sợ Cửu Ly, ta ở đây. Có ta ở đây, không ai có thể làm nàng bị thương, kể cả là thiên đào cũng không được. Nếu nàng không muốn nhìn thì chúng ta đi ngay bây giờ. Không sao, ta muốn đi. Ta muốn nhìn xem, sau khi ta bỏ chạy năm đó, rốt cuộc người đã phải trải qua những gì. Ta muốn cho thiên đạo biết, năm đó chúng không thể chia cắt chúng ta. 1000 năm trôi qua, chúng lại càng không thể làm điều đó. Được. Vậy chúng ta cùng đi lên. Năm đó, có phải người đã đứng ở đây và nói câu đó với thiên đạo không? Phát hiện chấp niệm cốt lõi của người chơi đang khôi phục lại. Toàn cảnh sự kiện Chu Tiên Đài của 1000 năm trước. Cảnh báo, thiên đạo đang tiến lại gần. Quy tắc phó bản biến động dữ dội. Ta hỏi ngươi lần cuối, ngươi chọn chúng sinh tam giới, tự tay giết chết hồ yêu 9 đuôi, hay là chọn hồ yêu này, đối đầu với toàn bộ tam giới, cùng nhau hồn phi phách tán? Nếu đã chọn chúng sinh, vậy hãy đích thân ra tay diệt yêu. Ta ra lệnh cho ngươi. Từ nay về sau, Thanh Huyền ta không còn nửa phần quan hệ với Cô Luân Tiên Phủ nữa. Ta đã đưa cho tam giới một lời giải thích. Nếu các người còn bước ép từng bước, thì đừng trách ta là tung cửu trọng thiên này. Đồ ngốc nhà người, đồ lừa đảo. Sao người có thể ngốc như vậy chứ? Gánh chịu nhiều thiên lôi như thế này còn chưa đủ sao? Nói cho ta biết thì đã làm sao chứ? Ta chỉ muốn người sống thật tốt, vui vẻ hạnh phúc. Những nỗi khổ này, mình ta gánh vác là đủ rồi. Xin lỗi Cửu Ly, để nàng phải chịu ủy khuất rồi. Ngàn năm trước, người không biết hối cải.
nay lại càng tự phế tiên cơ, cố chấp không chịu tỉnh ngộ, buộc ta phải xóa sổ ngươi để răn đe thiên đạo. Tỉnh lại đi. Không được. Cứu mạng. Ta đã nói rồi, sau này đổi lại ta bảo vệ người. Ta đã đợi người 1000 năm, yêu người 1000 năm, ta sẽ không để người một mình gánh vác tất cả mọi chuyện nữa. Chết thì chúng ta cùng chết, sống thì chúng ta cùng sống. Nhưng trước sức mạnh tuyệt đối của thiên đạo, tình yêu nực cười này của các người chẳng đáng một xu. Không thể nào, vì người ấy ta cam tâm phế bỏ tiên cơ. Trước mặt nàng, mọi thứ khác đều không là gì cả. Ngươi muốn làm nàng bị thương, trừ khi ta chết. Phát hiện chấp niệm hai chiều của hai người chơi đã hòa quyện trọn vẹn. Cả hai chia sẻ cùng một vận mệnh, sinh tử có nhau, đã qua rồi cửu ly, sau này sẽ không còn xa lạ nữa. Ta sẽ luôn ở bên cạnh nàng, hạnh phúc bên nhau. Ngươi đi đứng cẩn thận nhé. Thanh Huyền Thượng Tiên, đây là do người tự tìm lấy thôi. Buông ta ra, buông ra. Chuyện đó thì không được đâu. Thân thể của Thượng Tiên còn quyến rũ hơn cả khối băng ngàn năm ấy chứ. Người đến cả tiền cốt cũng đã phế, còn cử động lung tung làm gì? Thành Lâm An của 1000 năm trước. Tôn chủ đại nhân, dường như chúng ta đã rơi vào ảo cảnh ký ức của người rồi. Đi đứng cẩn thận nhé. Tôn chủ đại nhân, người đang trốn tránh điều gì vậy? Các bạn cho mình xin một like, một đăng ký kênh để mình có thêm động lực để ra thêm nhiều video tiếp theo.